Từ nhỏ đến lớn bố có bao giờ lo cho con đâu. Đến đúng chuyện này thì bố lại can thiệp. Tiền của anh ấy chưa bao giờ đưa cho tôi. Chưa bao giờ đưa cho tôi. Tiền của anh ấy thì anh ấy tự giữ, còn tiền của tôi thì phải lo cho cả nhà. Anh ta cứ suốt ngày ra ngoài mời khách ăn cơm, chẳng biết lo nghĩ gì cho gia đình vợ con. Chỉ biết đi uống rượu, uống đến tối thì cứ thế là đi thuê khách sạn, không thèm về nhà, cũng không gọi điện lấy một cuộc, rồi ở luôn trong khách sạn. Anh ta ăn cơm cùng đồng nghiệp, cùng cấp dưới. Rồi sau khi say sưa cũng chẳng quan tâm là ăn với ai nữa. Anh ta sẽ không bao giờ để người khác trả tiền. Anh ta rất sĩ diện. Bất kể bữa ăn này là do ai tổ chức, người thanh toán cuối cùng luôn là anh ta. Con gái đi học ở xa. Trước đây 1 tháng tôi cũng cố gắng cho nó hơn 1.000 tệ. Nó sống tàn tiện, tôi cũng không biết có đủ tiêu không nữa. Dù sao thì con gái rất hiểu chuyện. Sau này thì hết cách rồi, chỉ có thể tiết kiệm chi tiêu, tích góp từng chút một để dành cho con gái. Nhưng xoay sở thế nào cũng không thể cố hơn được. Sau này tôi chỉ cho nó được 600 tệ thôi. Nghĩ đến mà tôi đau lòng chết đi được. Tôi thấy con gái gầy đi rồi. Người đang chút bầu tâm sự với các vị chuyên gia là bà Hà. Cô và ông Trương ở đối diện đã kết hôn hơn 20 năm. Cùng nhau trải qua bao thăng trầm, hai người cũng coi là đồng cam cộng khổ. Bà Hà là giáo viên ngữ văn cấp 2. Con chồng cô mới nhận chức hiệu trưởng trường tiểu học chưa lâu. Con gái của hai người hiện đang học đại học. Theo lý mà nói, cả hai đều có công việc nhà nước ổn định. Con gái cũng đã vào đại học. Cuộc sống đáng lẽ phải ngày càng tốt hơn. Vậy tại sao bà Hà lại cảm thấy cuộc sống của mình không tiến mà còn lùi? Thì ra chồng của bà Hà, ông Trương, từ sau khi lên làm hiệu trưởng thì thường xuyên không về nhà. Lần nào cũng lấy cớ đi xã giao, ra ngoài uống say bí tỉ. Say rồi thì cứ thế thuê phòng nghỉ lại, đến nhà cũng không về. Lúc quá đáng nhất là cả tuần không thấy mặt. Điều này khiến bà Hà vô cùng khổ sở. Cô thật sự không hiểu một hiệu trưởng trường tiểu học sao lại có thể bận đến thế. Anh có gì để nói không? Có lúc muộn là do trường có nhiều việc. Em cũng biết mà, mỗi ngày sau khi tan học, anh đều đi một vòng quanh trường, xem cửa sổ nào đã đóng chưa. Trường của anh có bao nhiêu việc, không có lãnh đạo khác à? Việc gì cũng đến tay anh một mình làm hết sao? Những người khác không làm việc à? Tại sao anh phải làm một mình? Có lúc anh ở văn phòng có khi ở lại đến hơn 9 giờ. Cái gì? Ở lại muộn vậy à? Để xem xét bước tiếp theo của công việc nhà trường. Là vậy đó. Rồi xem các báo cáo về học sinh của trường, cần trang bị thêm những thứ gì mới, cơ sở vật chất nào. Bởi vì với học sinh thì an toàn chắc chắn là trên hết, đúng không? Thế nên có lúc anh suy nghĩ, công việc ở trường khá nhiều. Nhiều khi công việc nhiều quá, phải ở lại đến hơn 9 giờ. Có khi hết giờ làm, trong trường cũng chẳng còn một nhân viên. Thôi, anh bịa giỏi thật đấy. Đó là anh bịa ra, anh tưởng tôi không biết à? Theo quan điểm của ông Trương, khi ông đã làm hiệu trưởng, tự nhiên phải lo toan mọi việc. Mỗi ngày đều phải suy nghĩ cho sự an toàn và giáo dục của nhà trường. Ông thường xuyên ra ngoài xã giao cũng là để xây dựng mối quan hệ tốt với đồng nghiệp. Như vậy sẽ có lợi hơn cho việc triển khai công việc. Thế nhưng bà Hà lại cho rằng chồng mình rõ ràng đang nói dối. Bản thân cô cũng làm trong ngành giáo dục. Trường học có bao nhiêu việc cô cũng rất rõ. Cô nói với MC rằng chồng mình là người rất sĩ diện. Mỗi lần đi ăn, bất kể ai là người tổ chức, cuối cùng ông đều tranh trả tiền. Lương vốn đã không cao mà còn không biết tiết kiệm. Bà Hà cho rằng chồng mình hoàn toàn không biết cái khổ của việc vun vén gia đình. Thậm chí còn quá đáng hơn. Trong một lần đi uống rượu với người khác, ông Trương đã mơ màng mua cho vợ và con gái 2 hợp đồng bảo hiểm bệnh hiểm nghèo. Lúc đó nghĩ không có vấn đề gì. Có phải là trên bàn nhậu không? Là trên bàn nhậu, mua trên bàn nhậu đó. Tôi hiểu rồi, trong lúc bốc đồng thì mua luôn cái bảo hiểm này. Nói cho sang thì là mua vì sự an toàn của vợ và con gái mình. Theo ông Trương, sở dĩ ông mua 2 hợp đồng bảo hiểm đó hoàn toàn là vì muốn tốt cho vợ và con gái. Vì ông đã nghe đối phương kể một câu chuyện gia đình, nói có người qua đời vì ung thư gan, kết cục là gia đình tan nát. Điều đó khiến ông lúc đó giật mình, lập tức quyết định phải mua bảo hiểm. Nhưng trong mắt bà Hà, chồng cô rõ ràng là tiêu dùng bốc đồng. Ông hoàn toàn không hiểu rõ tình hình thực tế của gia đình, đã bị người khác dễ dàng dụ dỗ. Hơn nữa, bảo hiểm có rất nhiều loại, ông cũng không bàn bạc với cô mà đã tự mua. Độc đoán, tự quyết, hoàn toàn không coi người vợ này ra gì. Điều đáng giận hơn là sau đó vì áp lực quá lớn, ông đã đổ thẳng hóa đơn sang cho cô. Điều này khiến bà Hà, vốn đã chật vật về tài chính, càng thêm thiếu trước hụt sau. Bà Hà nói với MC, 2 hợp đồng bảo hiểm mỗi tháng gần 3.000 tệ. Chồng yêu cầu cô gánh một nửa, trong khi lương tháng của cô chưa đến 4.000 tệ, trừ đi chi tiêu hàng ngày và sinh hoạt phí của con gái, cộng thêm các khoản chi tiêu hiếu hỉ hai bên gia đình. Cô hoàn toàn không đủ tiền đóng phí bảo hiểm. Vì vậy, cô chỉ có thể thắt lưng buộc bụng, lại phải cắt giảm một phần sinh hoạt phí của con gái, mới miễn cưỡng xoay sở đủ.
Trước đây, mỗi tháng cô đều cho con gái hơn 1.000 tệ sinh hoạt phí, ít nhất cũng là 1.000 tệ. Vậy mà cô còn lo con không đủ sống. Dù sao con cũng học đại học ở thành phố lớn. Bây giờ mỗi tháng cô chỉ có thể cho con gái 600 tệ. Điều này không khỏi khiến cô càng thêm lo lắng. Gần đây con gái nghỉ hè về nhà, cô thấy con của Nhiên đã gầy đi một vòng, khiến cô vô cùng đau lòng. Thế nhưng người chồng lại như không nhìn thấy, khiến bà Hà ấm ức trong lòng. Cô còn thấy chồng mình đối với con gái và chuyện gia đình không hề để tâm. Với người ngoài thì lúc nào cũng là người sốt sắng nhất. Con cái từ nhỏ đến lớn anh có lo bao giờ không? Có mọi người ở đây, anh có dám nói thật lòng mình không? Từ lúc nó sinh ra anh đã thay cho nó một cái tã nào chưa? Anh nói đi. Việc học của con anh có hỏi han bao giờ không? Không, đúng chứ. Bài tập của con anh có kèm một lần nào chưa? Anh đã bao giờ chăm sóc con mình chưa? Anh chưa. Anh đã bao giờ... Thôi đừng nói nữa. Nửa đêm em kêu anh đi pha sữa cho con. Anh đã pha rồi còn gì nữa. Trời ơi, lúc đó anh nhảy dựng lên như trời sập. Anh có nhớ không thế? Con gái về mấy hôm rồi. Con gái về mấy ngày rồi. Bây giờ còn chưa gặp được mặt nó nữa kìa. Còn chưa gặp mặt nó nữa đấy. Con gái về mấy hôm rồi, bây giờ vẫn chưa gặp được mặt nó. Anh xem anh là người bố kiểu gì? Anh tự xem lại bản thân anh đi. Anh là người thế nào? Theo bà Hà, chồng bận rộn công việc là điều tốt. Một người có chỉ tiến thủ lại có trách nhiệm với công việc là người đáng được tôn trọng. Thế nhưng cũng không thể vì vậy mà bỏ bê gia đình. Con gái đã nghỉ hè về nhà mấy ngày rồi mà vẫn chưa gặp được mặt bố. Bởi không biết chuyện, còn tưởng ông Trương là quan lớn gì. Để có thể sớm gặp được bố, cô con gái San San cũng đã đến trường quay. Xin chào San San. Lúc nãy ở dưới sân khấu con đều nghe cả rồi đúng không? Vâng, năm nay con cũng sinh viên năm 3 rồi. Năm 3 rồi, vậy lần này con về được bao lâu rồi? Mấy ngày rồi chưa gặp bố. Con về cũng được gần 1 tuần rồi ạ, mà vẫn chưa được gặp bố. Con cũng không biết bố đi đâu nữa. Anh không về nhà sao, anh Trương? Không phải, tuần trước có họp lớp tiểu học mà, đúng chứ? À, giữa tuần có về một lần. Về hơi muộn nên con bé ngủ rồi. Sáng hôm sau tôi đi sớm. Sáng sớm hơn 5 giờ đã đi rồi, nó cũng chưa dậy. Tôi thật sự tin là bây giờ anh đang ở ngoài không về nhà đấy. San San, lúc nãy mẹ nói tiền sinh hoạt 1 tháng của con chỉ có 600 tệ sao? Vâng, đúng vậy. Không đủ phải không? Vâng, đúng là không đủ ạ. Mẹ nói là con phải đi làm thêm, vừa học vừa làm. 600 tệ này con ăn còn không đủ nữa là... Khổ thân con tôi. Đau lòng quá. Thật sự đấy à, con ăn còn không đủ. Cô con gái San San cũng rất không hiểu hành động của bố. Cô cho biết sinh hoạt phí mỗi tháng của mình hoàn toàn không đủ cho cuộc sống ở trường. Vì vậy, ngày thường cô phải phụ giúp việc lặt vặt trong thư viện. Cuối tuần thì đi làm thêm phát tờ rơi. Như vậy mới miễn cưỡng đủ để duy trì cuộc sống trong 1 tháng. Cuộc sống vô cùng khổ sở. Cuộc sống đại học vốn dĩ tự do và tươi đẹp, cũng là thời kỳ vàng để học tập và trưởng thành. Thế nhưng San San hàng tuần vì cuộc sống đã phải hao tốn rất nhiều thời gian và sức lực. Điều này khiến bà Hà vô cùng đau lòng. Tuy nhiên, một sự cố bất ngờ đã phá vỡ cuộc sống tạm bợ này. Trong giờ thể dục, San San không may bị trật chân, đến bệnh viện chụp phim cũng mất mấy trăm tệ. Trong túi không có tiền, San San đành gọi điện cho bố để nhờ giúp đỡ. Thế nhưng đầu dây bên kia là hết lần này đến lần khác không nghe máy. Sau đó, San San lại gửi tin nhắn WeChat cho bố, vẫn là không một lời hồi âm. Cuối cùng, không còn cách nào khác, San San đành phải muối mặn mở lời vay tiền bạn học cùng lớp. Nhắc lại chuyện cũ, San San vừa tủi thân vừa ấm ức. Ông Trương giải thích rằng, lúc đó ông đang họp nên không nghe điện thoại của con gái. Sau đó có thấy tin nhắn, nhưng ông chợt nghĩ chuyện đã qua một thời gian rồi, nên không trả lời lại cho con gái nữa. Vậy có phải là San San đã không nói rõ tình hình của mình không? Con đã nhắn tin thế nào? Con nói, bố ơi, con cần một ít tiền. Bố thấy rồi thì chuyển cho con mấy trăm tệ là được ạ. Con không nói là con bị thương à? Con không dám nói. Con chỉ nói con cần gấp một ít tiền. Ông Trương, con gái nói rất rõ ràng mà. Con nó nói cần gấp một ít tiền. Và con nó nói, có chủ ngữ, có vị ngữ, có tân ngữ. Con muốn thế nào nữa? Định ngữ, trạng ngữ, bổ ngữ cũng có đủ rồi. Anh cứ nghĩ là mẹ nó sẽ cho nó rồi. Vì bình thường những thứ lặt vặt của nó đều do mẹ nó phụ trách, nên anh cũng không để ý đến nữa. Con cái, con cũng đâu còn nói với bố là con bị thương. Hơn nữa, con gái, con cũng đâu còn nói với bố là con ra ngoài đi làm thêm vừa học vừa làm. Con bé không nói thì anh có thể hỏi mà. Con gái xin tiền bố. Chuyện này anh không thấy rất lạ sao? Như anh nói, tiền tiêu vặt đều là mẹ phụ trách. Đột nhiên có một ngày lại tìm bố để xin tiền. Anh không thấy đây là một hành động bất thường sao? Anh không nên hỏi một tiếng à? MC nói với ông Trương. Cô con gái San San đã rất rõ ràng bày tỏ nhu cầu cần tiền gấp của mình.
Lúc này, ông không như không hỏi con gái đã xảy ra chuyện gì, mà còn chọn cách làm như không thấy. Làm cha như vậy thật sự là không có chút trách nhiệm nào. Ông Trương thì cho rằng đã quen như vậy rồi. Bởi vì chuyện của con gái đều do vợ ông lo. Sinh hoạt phí, học phí đều do vợ ông chịu trách nhiệm. Ông nghĩ rằng con gái không liên lạc được với mình thì sẽ tìm vợ, cho nên cũng không nghĩ nhiều. Lời của ông Trương khiến MC vô cùng thắc mắc. Đều do vợ chịu trách nhiệm là có ý gì? Hai chúng tôi sau khi kết hôn đã nói rằng sẽ phân công công việc trong nhà. Những việc lớn trong nhà, chi tiêu tiền lớn là của tôi. Thế nào gọi là tiền lớn? Ví dụ như mua thêm điều hòa trong nhà, cũng tốn cả ngàn tệ. Đó gọi là tiền lớn rồi. Hay như mua những đồ đạc lớn, mua một cái sofa hoặc một cái máy tính chẳng hạn. Tiền này đều là tôi chi, còn sinh hoạt hàng ngày thì cô ấy chi. Bao gồm cả con gái cũng là cô ấy phụ trách. Anh mua được mấy lần? Em hỏi anh đã mua được mấy lần? Hả? Anh mua bao nhiêu đồ còn gì? Mấy chục năm rồi, anh mua được mấy lần? Được rồi, đây chính là vấn đề. Về tiền bạc, hai người ngang nhau. Tôi xin phép hỏi, anh chị đã bao nhiêu tuổi rồi? 50, đã ở tuổi 50 rồi. Mà lúc kết hôn lại có thể thỏa thuận một cách giống như chế độ AA vậy sao? Thì ra ông Trương và vợ ngay từ khi mới kết hôn đã thỏa thuận xong mọi thứ. Sau này những khoản tiền cho việc lớn sẽ do ông Trương chi, còn sinh hoạt phí của con gái, chi tiêu hàng ngày trong gia đình thì do bà Hà phụ trách. Chẳng trách ông Trương có thể tự tin lo là con gái san san đến vậy. Tuy nhiên, từ khi kết hôn đến nay, ông Trương cũng chẳng chi tiêu gì nhiều cho các việc lớn. Số tiền còn lại chắc cũng đã tiêu hết vào việc ăn uống, xã giao. Nếu không sao đến cả mua bảo hiểm cũng phải để vợ gánh một nửa. Phải nói rằng ông Trương tính toán cũng thật khôn khéo. Mặc dù hai vợ chồng có thỏa thuận như vậy, nhưng người có thể làm được như ông Trương cũng thật hiếm thấy. Bà Hà còn nói thêm, chồng cô việc cần lo cho con gái thì không lo, việc không cần lo thì lại chen chân vào. Bố chỉ can thiệp vào một chuyện của con thôi, nhưng chính chuyện đó đã khiến con cực kỳ ghét bố. Chuyện gì? Bố đã can thiệp vào con đường của con, đã thay đổi ước mơ của con. Là sao vậy? Từ khi con còn nhỏ đã có sở thích nhảy múa. Mẹ cũng đã đăng ký lớp cho con. Mẹ rất ủng hộ con. Con đã bắt đầu học múa dân gian từ nhỏ. Lúc con học cấp 3, con muốn đi theo con đường nghệ thuật. Con muốn thi vào chuyên ngành múa. Mẹ đã đăng ký cho con một trường đào tạo nghệ thuật. Học phí một năm khoảng hơn 20.000 tệ. Bố con thấy học phí một năm hơn 20.000. Ông ấy cũng không bàn bạc với con. Ông ấy đã lén lút sau lưng con hủy lớp học của con. Ông Trương đã lén lút sau lưng con gái hủy lớp học. Sau đó cũng không nói cho San San biết. Đến khi San San bị giáo viên gọi ra khỏi lớp mới biết sự thật. Vì chuyện này, San San còn bị bạn học trêu chọc một phen. Điều này khiến cô vô cùng xấu hổ và oan ức. Và số tiền 20.000 được trả lại, ông Trương cũng không trả lại cho vợ. Điều này khiến bà Hà vô cùng tức giận. Còn trong mắt ông Trương, sở dĩ ông không tán thành cho con gái học múa, chủ yếu là vì cảm thấy học múa có rủi ro. Lỡ như bị chấn thương cột sống sẽ bị liệt suốt đời. Hơn nữa, ông cảm thấy học múa ăn mặc quá hở hang. Ông hoàn toàn không thích hình ảnh đó của con gái. Ông cho rằng con gái cứ học hành cho tốt, thi vào một ngành bình thường là được rồi. Không khó để thấy rằng tư tưởng của ông Trương vẫn còn rất phong kiến, bảo thủ. Điều mà ông không biết là chính hành vi độc đoán chuyên quyền này của ông đã gây ra tổn thương tâm lý to lớn cho San San. Một cô gái vốn đang mơ mộng mang giày múa, buộc tóc đuôi ngựa, đứng trước gương và sàn gỗ để ép dẻo vì ước mơ, lại bị lời nói của giáo viên đẩy xuống vực thẳm. Điều này sẽ mãi mãi trở thành một niềm hối tiếc lớn trong đời cô. Bà Hà nói với MC rằng chồng cô đối xử với con gái ruột nhẫn tâm như vậy, nhưng với con gái người khác thì lại rất nhiệt tình. Năm ngoái lúc khai giảng, bạn anh ấy, một người đồng nghiệp, con của người ta đi học. Sau đó anh ấy muốn đưa người ta đi. Anh ấy không nói hai lời, liền lái xe đưa người ta đi luôn. Người ta chỉ muốn anh ấy đưa đến bến xe khách. Anh ấy nói, cái gì vậy, bến xe khách? Sao mà đưa đến bến xe khách là được rồi? Anh ấy lại nói, trời nóng thế này, con bé ngồi xe khách không thoải mái. Thế là anh ấy lái xe đưa thẳng người ta đến Lạc Dương. Anh nói xem, đưa thẳng đến Lạc Dương đó, đi từ đâu đến Lạc Dương? Nhà chị ở Tháp Hà, phải không? Lạc Hà, cũng đâu có gần nhỉ? Đúng vậy. Anh ấy, nhà tôi ở Tháp Hà mà. Anh ấy lái xe đưa thẳng đến Lạc Dương. Khoảng 2 ngày sau, đến lúc con gái tôi khai giảng, tôi bảo anh ấy đi đưa con gái. Tôi nhớ lúc đó vì con bé mua vé tàu lúc 5 giờ sáng. Chuyến xe 5 giờ phải không con?
Vâng, xe khởi hành lúc 5 giờ. Vì từ nhà đến ga tàu cao tốc cũng mấy chục cây số. Thế thì phải đi sớm hơn 5 giờ. Chắc là hơn 3 giờ đã phải đi rồi. Đúng rồi, phải đi lúc hơn 3 giờ. Tôi muốn gọi anh ấy đưa con đi, vì mua vé sớm quá mà. Anh ấy không đi, không chịu đưa con đi. Nói thế nào cũng không đi. Sau đó vẫn là tôi phải đi xe máy điện. Giữa đêm hôm khuya khoắt, thức dậy lúc 3 giờ sáng, đóng gói đồ đạc. Tôi đi xe máy điện chở con gái, đưa con đến ga tàu cao tốc. Đưa người ta cả 100 cây số anh không ngại xa. Đưa con cái mình mấy chục cây số lại ngại xa. Anh ấy không đi, làm bố như thế đấy. Anh xem, anh ấy làm bố có được không? Thế nào gọi là bên trọng bên khinh? Ông Trương đã thể hiện một cách rõ ràng. Nhưng thường thì người ta chỉ đối xử như vậy với người không thân thiết. Lẽ nào ông Trương cho rằng mình và con gái không thân sao? Hay đây chính là cái gọi là vì nghĩa diệt thân? Ông Trương giải thích rằng hôm đó sở dĩ ông đưa người khác đến Lạc Dương chủ yếu là vì thấy hai người họ vất vả trời nắng nóng, lại còn mang nhiều hành lý, nên mình tiện đường đưa thẳng đến nơi. Về phần con gái ông Trương cho biết ông chỉ muốn rèn luyện con gái. Vì con gái đã học đại học rồi, đã đến lúc phải tự lập. Lời của ông Trương khiến mọi người vô cùng kinh ngạc. Ông tiện đường một chuyến mấy trăm cây số, đi về cũng mất 8 tiếng. Còn với con gái mình thì lại lấy danh nghĩa là rèn luyện. Tư tưởng này thật sự khác người thường. Mình tin rằng đại đa số mọi người ngồi xem video đều không thể hiểu được cách làm của ông Trương, càng không hiểu tại sao tư tưởng của ông lại kỳ lạ đến vậy. Vậy ông Trương có thật sự là người không thể tha thứ? Chúng ta đã nghe được mấy chuyện. Nào là cho bạn mượn tiền, giúp bạn bè, nghĩa khí, hào sảng, lo chuyện của trường, bỏ bê gia đình, để con cái chịu khổ luyện gian nan hơn, đưa một người đồng nghiệp nào đó về nhà, quãng đường 300 lý 150 km đi và về. Đạo đức ông thật là tốt đẹp, phải không ạ? Không khiêu dâm, cờ bạc, ma túy, đối xử tốt với mọi người xung quanh, chỉ trừ người nhà ra thì đều rất tốt, đúng không? Tôi tin rằng nếu chúng ta đổi một nhóm người khác, hôm nay chúng ta phỏng vấn đồng nghiệp của ông ấy, trợ lý, giáo viên, phụ huynh trong trường, phụ huynh học sinh, những người đồng nghiệp đó, những người tốt bụng đã được ông giúp đỡ, đưa về nhà, họ sẽ đánh giá hiệu trưởng Trương như thế nào? Đây chắc chắn là một người tốt, phải không? Hiệu trưởng Trương của chúng tôi đối với chúng tôi còn hơn cả người thân. Trong tôi có lúc còn bận việc này việc kia, ông ấy còn giúp tôi bao nhiêu việc. Con cái của tôi không có thời gian chăm sóc, nhưng ông ấy có thể. Lúc đó là gần đêm khi các lớp đều kết thúc giờ học vào lúc 6, 7 giờ tối, thì ông ấy ở đó ăn một gói mì tôm, vẫn còn giúp giáo viên làm công tác chuyên môn, còn trò chuyện với học sinh. Có phải kết quả sẽ là như vậy không? Có thể được không? Chúng ta định nghĩa về ông ấy như thế nào? Nhưng rất không may là hôm nay đến đây lại chính là hai người thân của ông ấy, là hai người mà khi ông ấy phát huy vô hạn đạo đức công của mình, lại trở thành người chịu thiệt thòi về lợi ích. Một là con gái, một là vợ. Vậy thì vấn đề này khá khó để giải thích. Cho nên tôi vẫn muốn nói với hai vị rằng con người ông ấy như vậy, có một điều không thể thay đổi. Chúng ta dựa theo những gì học từ nhỏ, từ nội quy học sinh mà nói, thì đó gọi là vui vẻ giúp người, đúng không? Chuẩn mực là một học sinh gương mẫu. Nói rộng ra là người hào sảng nghĩa khí. Vậy thì chắc chắn là đạo đức công tốt rồi. Nhưng dường như chúng ta lại cần một người bên cạnh có đạo đức tư tốt nhất. Bởi vì như vậy thì tôi mới được lợi, tôi mới nhận được lợi ích. Mâu thuẫn này tôi đã giải thích xong rồi. Chắc anh hiểu chứ? Nhưng mà phải lo cho gia đình chứ. Đúng rồi, chúng ta là người bình thường. Chúng ta không phải là bên trái cũng không phải là bên phải. Chúng ta hãy ở giữa, được không? Nói một cách nghiêm túc, ông Trương không phải là một người xấu. Ngược lại, ông ấy còn tốt bụng, vui vẻ giúp người. Trong mắt đồng nghiệp và bạn bè là một người tốt số 1. Chỉ là người tốt này đã bỏ bê gia đình quá nghiêm trọng. Chỉ cần ông ấy cân bằng lại cán cân tình yêu một chút, cũng sẽ không đến nỗi khiến gia đình ra nông nỗi này. Tuy nói quan Thanh Liêm khó xử việc nhà, nhưng bà Hà cũng không phải là người vô lý gây sự. Ngược lại, với tư cách là một nhà giáo, cô càng là người biết điều, hiểu chuyện. Cho nên, một gia đình muốn hạnh phúc mỹ mãn, việc giao tiếp, trao đổi cơ bản là không thể thiếu. Đừng bao giờ vì cảm thấy ngại ngùng mà giấu kín lời nói trong lòng. Đừng bao giờ để người khác phải đoán. Vậy thì cuối cùng, mọi người có nghĩ rằng ông Trương xứng đáng được bà Hà và San San tha thứ không? Hãy để lại quan điểm của bạn ở phần bình luận, để mọi người cùng thảo luận nha. Theo mình thấy tập này không mắng nhau đao to búa lớn, nhưng lại để lại trong lòng người rất nhiều con sóng. Một câu chuyện hay về cuộc sống gia đình. Và nếu mọi người thấy hay đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký kênh nha. Mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.